Xin em đừng buồn trong ngày chia ly, và em hãy vui lên ngày anh lên đường. Chúng ta chỉ có một quê hương thanh bình khi nào bóng giặc thù không còn lẩn khuất trên vùng đất mẹ nữa. Ngày ấy, anh sẽ trở về bên em, dệt nốt đường tơ, sống bên nhau trọn đời. Em hiểu không? Nợ nước tình nhà hai vai đều nặng, nhưng đã là trai thời loạn, em hãy để anh dẫn bước xa đi. Hẹn em một ngày về với vòng hoa chiến thắng và nguyên vẹn một trái tim yêu dành cho người tình chung thủy.